Không biết là vợ chồng Sung đang chỉ trỏ cái gì ra, hay là cũng đang tính toán để mà mua nguyên vật liệu để mà làm nhà cho mình đó. Mình cũng rất là ngại khi về đây ở với nhà Sung trong lúc đang khó khăn thế này, mình cũng rất là khó nghĩ đó. Anh Sung này, thế anh định làm nhà như thế nào cho bố vậy? Thì bây giờ bố cũng đã chuyển về đây ở cùng với cả vợ chồng mình rồi. Thì theo anh thì vợ chồng mình cứ cố gắng làm cho bố một căn nhà kiên cố em nhé. Vậy anh định làm nhà bằng gỗ hay làm bằng nhà xây xi măng ạ? Theo anh thì bây giờ nếu mà đằng nào cũng mất công chuyển vật liệu xây dựng ấy, thì mình cứ xây bằng xi măng gạch cho nó tốt em ạ. Mình làm một ngôi nhà như vậy thì chi phí có hết nhiều không anh? Theo anh thì chi phí cũng hết nhiều đấy. Nếu mà mình xây nhà không ấy thì mất khoảng từ 20 đến 35 triệu. Nhưng mà mình còn phải làm tường rào xung quanh nữa cơ mà. Cũng mất chi phí cũng khá cao đấy em ạ. Như vậy cũng hết khá nhiều tiền anh nhỉ? Trong khi đó chúng ta cũng không có tiền nhiều, mà sắp tới anh lại có dự định đi xuất khẩu lao động nữa. Em sợ rằng số tiền đó cũng khá lớn với chúng ta đấy. Không sao đâu em. Việc anh mà phải đi xuất khẩu lao động nữa thì chuyện đó thì cũng có thể lùi lại về sau, cũng không sao. Quan trọng nhất là bây giờ bố cũng về đây ở cùng với vợ chồng mình rồi, mình cũng phải cố gắng xây cho bố một căn nhà kiên cố và ổn định hơn. Vâng. Đó là chúng ta cũng chỉ bàn bạc với nhau như vậy thôi. Nhưng theo em nghĩ rằng anh cũng nên nói cho bố biết dự định của anh làm ngôi nhà cho bố như thế nào. Em nói đúng rồi đấy. Về phần chi phí xây dựng ấy, thì anh sẽ nói chuyện với bố rằng là chi phí sẽ rẻ để mà bố bớt lo lắng hơn em ạ. Theo em như vậy có được không? Anh nói như vậy cũng được, bởi vì bố cũng đang lo ngại phần anh đi xuất khẩu lao động bên nước ngoài đang cần tiền, nên làm nhà cho bố cũng sẽ gây khó khăn đối với chúng ta anh ạ. Nhưng hôm qua bố nói chuyện với em rằng bố chỉ muốn làm một căn nhà gỗ như của chúng ta thôi. Bố cũng lo nghĩ rằng sẽ phát sinh nhiều chi phí anh ạ. Anh biết là bố thương chúng ta nên là bố nói như vậy thôi. Nhưng mà bây giờ bố cũng đã về đây ở cùng với cả vợ chồng mình rồi ấy. Thì là vợ chồng mình cố gắng xây cho bố một căn nhà kiên cố để bố ở. Vâng, vậy chuyện này thì lát nữa anh cứ nói với bố nhé. Khi nào anh mới phải đi học tiếng Hàn vậy anh? Thì hôm qua anh cũng đã nói với em rồi, đến đầu tuần tới này thì anh mới phải đi học. Còn bây giờ thì chắc giáo viên cũng đang sắp xếp lớp. Vâng, như vậy thì anh vẫn có thời gian để ở nhà làm giúp bố ngôi nhà mới anh ạ. Vậy thôi, em với anh cứ xuống câu chuyện với bố đi, để cho bố nắm được tình hình và kế hoạch của chúng ta. Đi thôi em. Trời, hôm qua mưa, đường cũng khó đi lắm em ạ. Mang tay anh cầm nhé. Anh cũng đi cẩn thận đấy. Em buông tay em ra đi. Bố kìa. Bố ơi, bố đang rất thân à? Bố mang mấy con tới nốt thôi. Thôi còn đây nó vậy. Bố này, lúc nãy con với cả Duyên cũng vừa ở phía đất ở phía trên kia cũng về đến đây. Thì con cũng thảo luận với Duyên rằng là muốn xây cho bố một ngôi nhà kiên cố bố ạ. Theo như bố nghĩ thì mà bố cũng đã nói chuyện với Duyên rồi, thì là cũng không cần phải làm cho bố kiên cố lắm đâu, cứ làm cho bố bằng tre bằng nứa gỗ như các con kia là được rồi. Mà thôi bố ạ, bây giờ con bài bố ngồi xuống bàn uống nước đi, bố con mình sẽ ngồi lại để bàn bạc lại để làm lại căn nhà. Nãy thì con cũng bảo với Duyên rồi bố ạ, thì vợ chồng con cố gắng sẽ xây cho bố một ngôi nhà kiên cố bằng gạch xi măng cho nó chắc chắn bố ạ, và xây tường bao loan xung quanh để bố
bố có đi đâu ra khỏi nhà thì mình sẽ được yên tâm hơn. Theo như bố thì trong lúc này con cũng đang chuẩn bị đi học để mà đi xuất cảnh lao động thì nó cũng khó khăn, thì bố chỉ nghĩ rằng là con làm cho bố ngôi nhà nó bình thường thôi, cũng không cần kiên cố lắm đâu. Thực ra thì con bây giờ cũng chỉ có mới chuẩn bị đi học thôi, nên là công việc học hành của con cũng phải mất 5 đến 6 tháng thì con mới xuất cảnh lao động được. Nên là vợ chồng con sẽ trích số tiền của con đi học ấy, thì con sẽ cố gắng xây cho bố một căn nhà kiên cố để bố ở, để bố đi đâu cho nó được yên tâm hơn. Không đòi đâu con ạ. Bây giờ con cứ làm cho bố một ngôi nhà bình thường thôi. Còn việc học của con, nếu như mà sau mấy tháng nữa mà con lại đi xuất cảnh lao động, lúc đó thì con lấy tiền ở đâu để mà đi, thì tốt nhất là con cứ làm cho bố bình thường. Chuyện này bố không phải lo lắng quá đâu ạ. Thôi chuyện làm việc xây nhà này thì bố cứ yên tâm đi ạ. Vợ chồng con sẽ cố gắng làm cho bố một căn nhà kiên cố để bố ở, chứ bố đừng có lo lắng quá nhiều ạ. Không, nhưng mà bố nghĩ rằng là nếu như các con làm cho bố như vậy thì nó lại bị suy kiệt mất kinh tế trong gia đình, nên là cứ làm cho bố bình thường. Chuyện này bố không phải lo đâu ạ. Vợ chồng con cũng đã có bàn tính hết rồi, nên bố đừng lo lắng đến chi phí làm nhà nữa. Nhưng mà lúc Sung mà lại đi xuất cảnh lao động nữa thì lấy tiền đâu mà đi con? Chuyện này bố không phải lo, vợ chồng con sẽ tự lo liệu được ạ. Thôi nếu như các con đã quyết định như vậy rồi thì bố cũng không nói gì nữa cả. Thế nhưng mà các con làm thì cũng phải làm sao để mà giảm thiểu được cái chi phí để con dành tiền để làm vào việc khác con ạ. Vâng bố ạ, chuyện này thì bố không phải lo lắng quá nhiều đâu ạ. Vợ chồng con sẽ tự cân đối và sắp xếp làm sao là hợp lý nhất có thể bố ạ. Bố cứ ngồi ở đây uống nước nhé. Bây giờ con lên mảnh đất trên kia để con xem như nào, con đo đạc lại để con còn đi đặt nguyên vật liệu. Con nên đi lên đấy đi. Vâng. Dân hôm nay con có đi thu hoạch không? Hôm nay có lẽ là con không đi đâu ạ. Lát nữa con cũng phải sang chợ thị trấn mua chút đồ bố ạ. Vậy à? Vậy thì hôm nay bố cũng đang có ý định là về thị trấn, về chỗ nhà mẹ con ấy, để mà gặp mẹ con thì tiện đường. Con cũng chào bố về đó đi, để bố nói chuyện với mẹ con. Vâng ạ. Bố về đó gặp mẹ con có chuyện gì vậy ạ? Hay là bố cứ chuyển lời cho con, rồi con sẽ gặp mẹ con nói với mẹ ạ? Nhưng mà bây giờ con cũng không biết nhà mẹ con ở chỗ nào, nên là tốt nhất thì con chào bố về đó đi. Vâng, tại vì con cũng không biết nhà thật. Này Duyên này, cô thấy Sung cũng nói với bố rằng là làm cho bố một ngôi nhà nó kiên cố, thì bố cũng rất là cảm động. Nhưng mà bố khuyên các con là chi tiêu thì nó cũng phải tiết kiệm lại, chứ đừng có quá. Chuyện này thì bố không phải lo đâu ạ. Anh Sung cũng sẽ biết tự sắp xếp và cân đối chi phí của ạ. Thôi bố con mình cũng chuẩn bị đi con, để còn lát nữa về thì bố sẽ còn làm với Sung nữa. Vâng ạ. Thế bố cứ vào chuẩn bị đi, để con lấy thêm cái mũ rồi con và bố đi xuống thị trấn ạ. Bố với cả Duyên đi nhá. Để con bây giờ con cũng lên đằng trên kia để con đo đạc vị trí. Mà cũng may là Duyên nó cũng biết đi xe rồi, chứ không bây giờ bố lại phải đi lên đường to, bố bắt đầu ô tô đấy. Vâng, thì con cũng phải dạy cho Duyên biết đi xe để mà cô ấy để thuận tiện đi lại bố ạ. Rất là tiện đấy. Vâng, vậy thôi. Bố ơi, bố đội mũ vào đi để con chở bố đi ạ. Anh ở nhà nhé. Em bố đi đường cẩn thận nhé. Vâng ạ. Con cứ dắt xe ra ngoài cổng đi. Vâng ạ. Không may là Duyên cũng biết đi xe máy, chứ không thì bố với Duyên lại bắt xe về thị trấn. Đi thôi bố ơi. Thôi đi đi. Đi chưa ạ?
Mình thấy công việc ở chợ cũng rất là nhàn và không vất vả, dễ kiếm ra tiền nữa. Mình có nên tới đó để tiếp tục công việc hay là mình đi thu hoạch nhỉ? Nhưng nếu mình đi thu hoạch, không biết mình mang ra chợ bán có bán được không nhỉ? Mình cũng không có duyên bán hàng. Nếu mà mình thích tiếp tục đi xin tiền ở chợ như vậy, mình sẽ không phải lo nghĩ gì về công việc đi thu hoạch và bán hàng nữa. Còn chuyện mà mình tới ngay dưới ở nhà Duyên, mình sẽ sắp xếp thời gian mình sẽ tới nhà anh Sung để mình xin lỗi tất cả mọi người. Và mình cũng sẽ đến đồn cảnh sát để thú nhận những hành vi của mình và xin lỗi họ, xin sự khoan hồng từ pháp luật, xem họ có giảm bớt tội cho mình không. Bây giờ cuộc sống của mình thiếu tình cảm từ tất cả mọi người, mình cũng cảm thấy rất là buồn. Nhưng mà mình tới nhà anh Sung để xin lỗi, liệu họ có tha thứ và bỏ qua cho mình không? Hay là họ lại tức giận và bực mình thêm nữa? Thôi, bây giờ mình cứ đi chợ và tiếp tục công việc của mình thôi. Cứ sáng ra thế này mình tập thể dục cái này cho nó dẻo dai sức khỏe. Không biết là ông ấy Vàng Nong bây giờ thế nào rồi, mà mình đã khuyên mấy ông đấy rất nhiều rồi mà bây giờ không hiểu tại sao bây giờ ông lại quan tâm đến Nong đấy như vậy. Thôi bây giờ mình cũng phải về để cho con nhà cháu nó ăn xong là còn đưa cháu nó đi học. Ông ơi, chân bò không? Thôi bây giờ mình đi về thôi, phải đi về thôi. Mình để cho cháu để cho cháu nó ăn nữa. Mẹ ơi. Duyên à? Vâng ạ. Ông à? Vâng. Mẹ đang làm gì vậy ạ? Mẹ đang đi tập thể dục ạ. Thế ạ? Ừ. Duyên à? Dạ. Con chở bố con ra đây có việc gì vậy? Con với bố con cũng có một chút việc cần nhờ tới mẹ, nên bố con bảo con chở tới đây ạ. Cũng đã lâu rồi con không gặp mẹ. Sức khỏe của mẹ dạo này có tốt không ạ? Mẹ vẫn sức khỏe của mẹ vẫn bình thường con ạ. Vâng, mẹ vẫn khỏe như vậy thì con cũng cảm thấy rất vui rồi ạ. Thế mẹ, cháu trai của mẹ có ở gần đây không ạ? Cũng gần ngay đây thôi, có một đoạn thì đến thôi con ạ. Đi vào trong nhà mẹ chơi đi. Thôi mẹ, bây giờ con cũng phải sang chợ để mua chút đồ. Bố con tới đây cũng có chuyện muốn nói với mẹ đây ạ. Vậy bố mẹ cứ nói chuyện với nhau đi, con cũng phải đi có việc đây ạ. Duyên này, sao con ở cùng với Long mà sao không chỉ cho Long cách đi thu hoạch mà để cho Long phải đi ra chợ thị trấn để Long đi ăn xin là sao con? Thật vậy à mẹ? Nhưng bây giờ con và anh Long cũng không có liên quan gì với nhau nữa đâu ạ. Bởi vì thời gian vừa rồi ở nhà con và anh ấy cũng xảy ra rất nhiều chuyện thế ạ. Thế chuyện gì vậy con? Dạ, thời gian vừa rồi anh Long vẫn thường xuyên tới nhà con để gây rắc rối. Cũng chính vì anh ấy đã khiến cho anh Sung bây giờ cũng đã mất việc ở công ty công trường rồi à mẹ.
Lại còn có thế nữa. Vâng ạ. Ông đã nghe cái Duyên đã nói chuyện gì chưa? Mà ông cũng còn bênh vực thằng Nong để ông bao che cho nó là sao? Tôi cũng đã nói với bà rồi, con Duyên nó nói với tôi đấy, chính vì thằng Long đến bây giờ là tôi cũng không để ý đến nó nữa, mà chính vì nó là còn Sung cũng mất việc vì nó đấy. Tôi đã nói với ông bao nhiêu lần rồi, ông có nghe tôi đâu. Thôi mẹ ạ, lúc đó cũng là do bố con chưa biết chuyện xảy ra thôi ạ. Nhưng bây giờ sau khi con nói cho bố biết thì bố cũng không còn bao che anh Long như vậy nữa đâu. Mẹ đừng có trách bố nữa nhé. Thôi bây giờ con cũng phải qua chợ để mua một chút đồ đây. Mẹ và bố cứ nói chuyện với nhau đi. Lát nữa mua đồ xong con sẽ quay về đây đón bố ạ. Thế con sang chợ con mua đồ đi. Bố và mẹ cứ nói chuyện rồi lát nữa bố cứ đợi con ở đây. Tí nữa con qua con đón bố nhé. Được. Con đi chợ đây ạ. Thế con đi. Lúc sáng thì tôi cũng đã nói chuyện với Duyên sẽ chở tôi về đây để tôi gặp bà, để nói chuyện với bà là bây giờ tôi hỏi bà là bà có còn tiền hay không. Thế ông hỏi tiền tôi để làm gì? Bây giờ thì tôi cũng về ở với vợ chồng nhà Duyên rồi, tôi cũng muốn làm lấy một căn nhà nhỏ để mà tôi ở riêng ra cho nó đỡ gây phiền phức đối với vợ chồng nhà Duyên. Thì bây giờ tôi về tôi hỏi bà là xem bà còn tiền nữa không để đưa cho tôi làm một căn nhà nhỏ ở đó. Tiền này đưa cho cháu vay hết rồi ông ạ. Bây giờ không còn nữa. Sung có thiếu gì tiền mà ông lại còn về ở đây hỏi tiền tôi? Bây giờ thì Sung cũng đã mất việc rồi. Trong khi đó là vợ chồng Sung bây giờ rất gặp nhiều khó khăn. Mà bây giờ lại vẫn còn nợ tiền ngân hàng nữa. Nên là Sung bây giờ cũng không có tiền đâu. Như bà cũng đã biết rồi đấy. Đáng lý lẽ ra cái số tiền mà bà bán đất của tôi ấy, là bây giờ phải mua được mình mảnh đất để vợ chồng mình ở. Chứ bây giờ tôi lại phải ở nhờ trên đất nhà Sung rồi đấy. Thế ông ơi, ông vào trong chỗ con Duyên, thế ông ở với vợ chồng nhà Duyên. Thế ông muốn làm nhà riêng để ở mình để làm gì? Bây giờ cái số tiền mà bà đã đưa cho cháu trai bà rồi ấy, thì cũng không còn nữa. Tốt nhất bây giờ bà bán cái số đồ trang sức của bà đi để bà đưa tiền cho tôi làm nhà đấy. Bây giờ tôi nói với ông này, đồ trang sức trên người tôi á là vốn riêng của tôi không thể tháo được. Lúc mà tôi bán được đất á, tôi cũng vào trong chỗ con Duyên, tôi cho nó 50 triệu. Thế mà tôi cho, nó không nhận. Thế mà bây giờ ông vào trong đấy mới được ít ngày. Hay là ông lại nghe con Duyên để ông về ông lại hỏi tiền tôi là sao? Bà không hiểu, tôi cũng đã nói rồi. Sung đã mất việc mà bây giờ thì hoàn cảnh nó cũng rất khó khăn. Nên tôi mới về tôi hỏi tiền của bà. Như bà nói như vậy thì để con Duyên nó lại buồn đấy. Ông nói như vậy là tôi không tin. Đây chắc cũng là một sự tác động của vợ chồng nhà Duyên thôi. Thì ông mới về đây để ông nói chuyện với tôi về tiền nong ấy ông ạ. Bà nói như vậy thì không được đâu bà. Nếu mà vợ chồng Sung biết chuyện này nó rất buồn đấy bà. Tốt nhất á là ông về ở đây ở với tôi. Còn ông không ở trong đó nữa, cho nó khỏi liên quan đến tới tiền đâu ạ. Bà nói như vậy tôi không nghe được đâu. Dứt khoát là tôi không về ở chỗ nhà cháu và nhà bà nữa đâu. Bởi vì cháu bà nói như vậy thì không bao giờ ở đâu. Tốt nhất là ông ở đây cùng với tôi, ở với các cháu. Để các cháu nó có điều kiện, nó chăm sóc tôi và ông. Nó không sướng hơn mà ông cứ muốn vào trong đấy là sao? Tôi bây giờ tôi vẫn còn sức lao động. Tôi cũng không bao giờ tôi về ở chỗ nhà các cháu nhà bà đâu. Tôi sẽ về đó tôi ở và tôi sẽ làm đến một căn nhà nhỏ để tôi ở. Ông ở trong đó thì tôi không có tiền cho ông để làm nhà đâu. Mà ông muốn làm thì bảo cái Duyên nó lo cho ông. Mà ông đừng có bảo cái Duyên về đây để đòi tiền tôi đâu nhé. Bà đừng có nói đến xúc phạm đến con Duyên. Mà vợ chồng nó không để yên cho bà đâu. Ông lại còn bao che cho nó à? Còn bây giờ tốt nhất là tôi sẽ sang chợ để gặp con Duyên để tôi hỏi về cái việc này. Bà cấm bà nhá, không được xúc phạm đến vợ chồng nhà Duyên đâu. Vợ chồng nhà Duyên cũng đã cho tôi ở nhờ trên đất rồi. Và tôi cũng tự để tôi lo về tôi hỏi số tiền của bà. Nhưng bà không cho tôi thì thôi. Nhưng bà không được xúc phạm tới nó đâu. Thôi, tôi bây giờ tôi sang tôi gặp nó đây.
Bà đứng lại đi. Tôi ngại làm gì? Ông muốn bảo gì? Tôi đi thôi. Tôi tìm sang chợ thịt, còn này con Duyên thôi. Bà đứng lại đi. Tôi không đứng lại. Tôi cấm bà đấy. Không thể cấm tôi được. Bà Tôi đừng có đi xúc tôi phạm với nó đấy. thôi. Chỉ có tiền mà con xin. Cảm ơn. Anh đi đâu? Sao hôm nay chợ ít người thế nhỉ? Hay là mình tới đây muộn, họ cũng đã về hết rồi. Chỉ có tiền không ạ? Tôi xin anh về quê. Bà thơ đứng lại cười tươi cái để lên. Không ở đâu? Xem đôi giày thôi ạ. Đây em. Chị chọn mà xem. Có đôi giày để mình đi ở trên địa hình rừng núi không chị? Đây đôi này núi núi hợp hơn này. Không có đâu. Thế mà đi đây em thử đây. Đẹp. Em đeo thử chị nhé. Đeo thử đi em. Ngồi lên tiện, đứng ngồi chắc chị ngồi đây. Ngồi lên thử đây. Về đây mà. Đúng gì không? Đôi này cũng vừa đấy chị ạ. Vừa đấy vừa dễ đeo nó sạch. Chị bán đôi này bao nhiêu tiền vậy ạ? 120 thôi. 150 đến 120 thôi. 120.000 hả chị? 120.000 thôi. Còn có đôi nào rẻ hơn không chị? Đây rẻ nhất rồi em ạ. Như đấy là nó còn rẻ hơn quá thì nó không có. Rẻ hơn còn đi nó không được như đấy. Rẻ. Chị để cho em đôi này nhá. Đây chị có tí cho. Chị ơi, em gửi tiền. Xin làm cái này nữa. Chị ơi, chỉ có tiền không ạ? Cho anh xin một ít để về quê ạ. Anh Long à, tôi tưởng anh tới gặp cảnh sát rồi mà. Sao anh lại vẫn ở đây? Mà hôm nay anh lại còn tới đây xin tiền hay sao? Tôi cũng đã đến gặp cảnh sát rồi. Họ cũng chỉ phạt tôi tiền thôi mà. Tôi không tin anh tới gặp cảnh sát mà anh chỉ bị phạt tiền thôi. Nếu cảnh sát mà gặp anh chắc chắn họ sẽ liên hệ với gia đình tôi chứ. Cô không tin thì thôi, nhưng tôi cũng đã đến gặp cảnh sát rồi. Vậy thôi, bây giờ tôi phải đi đây. Anh không được đi đâu hết, anh phải ở đây theo tôi đến đồn cảnh sát để gặp họ làm việc. Cô muốn ra đi, cô muốn thì cô tự đi, tôi không đi đâu. Anh đứng lại đó, anh Long. Anh đứng lại. Long. Đứng lại đó. Mình phải đuổi theo anh ta mới được.
Bây giờ mình cũng phải về, mình cũng không thể ở đây lâu được. Bà đứng lại đi, không phải sang chợ làm gì đâu. À, Duyên đây rồi. Duyên à, mẹ ơi. Mẹ có chuyện cần gặp con. Có chuyện gì với mẹ? Không có chuyện gì đâu con ạ. Con nghĩ chắc chắn phải có chuyện gì đó. Có chuyện gì mẹ cứ nói đi ạ. Có chuyện mẹ cần phải nói với con đây. Lúc mà mẹ bán đất á, mà mẹ vào trong chỗ con, mẹ cho tiền, con không nhận. Mà bây giờ bố con vào trong đấy có ít ngày, mà con nói gì với bố con để bố con về để mà đòi tiền mẹ là ra sao? Mẹ ơi, chắc là có sự hiểu lầm gì đó ở đây chứ ạ. Con đâu có nói gì với bố để bố về đây đòi tiền mẹ đâu ạ. Mẹ chỉ nghĩ là con sẽ bảo bố mới như vậy thôi con ạ. Không có chuyện đó đâu ạ. Tôi cũng đã nói với bà rồi. Là chuyện này cũng Duyên cũng không biết. Cho nên là tôi chỉ bảo nó là chở tôi về đây để tôi nói chuyện với bà thôi. Chứ bây giờ bà đừng có đổ lỗi cho nó không biết chuyện gì đâu. Tôi không tin, chắc phải tác động từ con Duyên mà ra. Bố và mẹ đang nói chuyện gì vậy ạ? Sao con nghe con không hiểu gì hết ạ? Con đừng nói giả vờ nữa con ạ. Nếu con không tác động thì không bao giờ bố con về lại đòi tiền của mẹ như vậy. Tôi cũng đã nói với bà rồi. Mà tại sao bà lại không hiểu là như nào? Tôi không tin ông. Vì hôm nay tôi phải có Duyên cho nó rõ ràng sự việc, tôi hỏi nó như thế. Mẹ ơi, sáng nay bố nói với con rằng chở bố về đây gặp mẹ có chuyện riêng. Thì bố và mẹ đã nói chuyện với nhau rồi. Con cũng không biết bố mẹ đã nói chuyện gì với nhau. Nhưng tại sao con vừa mới từ chợ về đây mẹ lại mắng con như vậy ạ? Mẹ nói thật như thế này, nếu con không nuôi được bố con thì thôi, mẹ sẽ đón bố con về đây để mà bố mẹ cùng chung sống với nhau con ạ. Bà nói như vậy tôi không mời tôi về cái đất này đâu. Sao bố và mẹ tự nhiên lại to tiếng với nhau như vậy ạ? Rốt cuộc thì đã có chuyện gì xảy ra vậy ạ? Chuyện gì á thì con cũng đã biết rồi. Con không phải hỏi mẹ về cái chuyện đấy nữa đâu con ạ. Sao mẹ nói chuyện lại khó hiểu vậy ạ? Con đến giờ con vẫn chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra đâu ạ. Mẹ nói cho con biết tại sao con lại nai bố con về đây để mà bố con đòi tiền của mẹ để vào trong đấy để làm nhà. Là sao? Chuyện này con không hề biết đâu mẹ. Nhưng bố nói với con rằng làm cho bố một ngôi nhà nhỏ ở trong khu vườn của con để bố ở. Thì vợ chồng con cũng đã nói với bố rằng vợ chồng con sẽ cố gắng để làm cho bố một ngôi nhà mà. Con có biết rằng hôm nay bố tới đây để nói chuyện với mẹ về việc lấy tiền đâu ạ? Mẹ không tin. Mà tôi cũng đã nói với bà suốt từ nãy tới giờ. Tại sao bà lại không hiểu là như thế nào? Tôi không tin ông đâu. Bây giờ trong khi vợ chồng nhà Duyên rất khó khăn, Sung cũng đã mất việc rồi mà bà vẫn không hiểu tôi nói là thế nào. Ông nói vợ chồng với Duyên á nó vất vả, mà tại sao ông cứ muốn ở trong đấy để cho vợ chồng nó làm nhà, để cho ông ở trong đấy? Tốt nhất là ông về đây ở với tôi. Tôi không mời tôi về ở với bà đâu. Bởi vì cháu bà nói với ý là muốn không cho tôi ở đó, nên là không bao giờ tôi về đây tôi ở đâu. Cũng là hôm đó ông đưa thằng Long về đây, cho nên là cháu trai tôi cũng nói một câu như thế thôi ông ạ. Cũng chỉ là một cái lý do và một cái cớ là không muốn cho tôi ở đó thôi. Sau khi nghe mẹ và bố nói chuyện, con cũng đã hiểu ra sự việc rồi. Chắc là mẹ cũng đang nghĩ rằng vợ chồng con tác động từ bố để bố về đây lấy tiền của mẹ phải không ạ? Nhưng không hề có chuyện đó đâu mẹ ạ. Cho dù vợ chồng con có khó khăn, có thiếu thốn tới đâu thì vợ chồng con cũng vẫn cố gắng có thể lo được cho bố. Không tới mức bố con phải về đây đòi tiền của mẹ đâu ạ. Nhưng mẹ cũng không tin. Tại sao lúc mẹ bán đất mẹ cho con tiền con không nhận, mà bây giờ con lại nai bố con về đây để cho bố con đòi tiền mẹ để vào trong đấy làm nhà là sao? Con Duyên nó cũng đã nói với bà như vậy rồi. Tôi cũng đã nói với bà suốt như vậy. Tại sao nên bà cũng không tin tôi là thế nào? Tôi không tin ông. Nhưng bây giờ tôi sẽ quyết định ông ở đây với tôi, chứ ông không được vào trong chỗ trang trại con Duyên ở nữa. Ý của tôi là bây giờ hoàn cảnh nhà ở Duyên cũng rất khó khăn, nên tôi mới quay về đây tôi lấy tiền của bà. Thế nhà Duyên khó khăn thì ông mới phải ở đây, tôi giữ ông ở đây đấy. Bằng mọi giá tôi không bao giờ tôi ở đây cả. Ông không ở cũng phải ở, không được đi đâu hết.
Con Duyên, con đi về. Con lo công việc của con đi. Còn để mẹ quyết định bố ở đây với mẹ. Mẹ sẽ không cho bố về trong đấy với con nữa, để cho mang cái bánh nặng của các con. Mẹ ơi, thôi bây giờ mọi chuyện thì con cũng đã nói rõ ràng với mẹ rồi. Còn mẹ hiểu như thế nào thì cũng tùy mẹ thôi ạ. Bố ơi, mẹ con đã nói như vậy rồi, thì việc bố ở đây hay bố về trang trại của con thì cũng là do quyết định của bố thôi ạ. Thôi đâu, bây giờ con cứ về trước đi. Còn để bố ở đây, bố sẽ giải quyết nốt công việc này. Vâng ạ. Con chào mẹ. Con chào bố, con về đấy ạ. Con về đi. Về mà lo công việc con ạ. Duyên ạ, thôi con đi về đi. Còn đồ đạc của bố con để trong đấy. Thì hôm nào con ai ra đây, mẹ không muốn để cho bố con vào trong đó nữa đâu con ạ. Vâng, mẹ nói như thế thì mẹ cứ hãy yên tâm. Con sẽ về nhà, con đem đồ đạc tới đây cho bố ạ. Bà nói như vậy tôi không nghe được đâu. Bây giờ việc ở đâu là do tôi quyết định, chứ bà không thể quyết định được cho tôi đâu. Tôi quyết định ông ở đây. Ông không thể vào chỗ con Duyên để làm phiền hà vợ chồng nữa. Thôi mẹ ạ, bây giờ mẹ cũng đã quyết định để bố con ở đây rồi. Con cũng chỉ mong bố và mẹ sống vui vẻ, hòa thuận với nhau thôi. Chứ đừng to tiếng với nhau như vậy. Hàng xóm láng giềng họ nhìn thấy cũng sẽ không hay đâu ạ. Còn bây giờ con cũng xin phép con đi về đây ạ. Con chào bố mẹ. Con về đây. Đấy bà thấy không? Bà xúc phạm tới nó Duyên rất nhiều. Nên bây giờ khiến nó rất buồn. Nó không muốn ở đây để mà nó tiếp chuyện với bà nữa đâu. Tôi không có gì là tôi nói thế là tôi nói đúng cái thùng nói sai đâu ạ. Thôi, ông không vào chỗ con Duyên ở nữa. Mà tôi quyết định ông là ông ở đây mới thôi. Tôi đã nói với bà rồi, không bao giờ tôi về đó ở với bà đâu. Không, tôi phải quyết định ông mà về ở với tôi. Tôi bảo buông tay là tôi đã không nói là tôi không về đấy mẹ. Ông phải đi với tôi. Đi, ông phải đi với tôi. Tôi đã nói là tôi không về đấy mẹ. Ông phải đi, ông phải đi với tôi. Tôi không về đấy đâu. Không về, không phải về, đi phải về, đi với tôi. Không thể ở đây được. Tôi đi. không ở. Không đi, phải đi, đi. Thời tiết đến mùa đông rồi cũng lạnh thật đấy. Mà sao cũng gần đến trưa rồi mà Duyên vẫn chưa về nhỉ? Mình cũng đã đo tạc xong hết rồi. Bây giờ chỉ chờ mỗi Duyên về rồi mình lấy xe để đi đặt nguyên vật liệu thôi. Không biết cô ấy bận gì mà lâu thế. Lần này bố về đây ở cùng với cả vợ chồng mình rồi. Mình sẽ cố gắng xây cho bố một căn nhà kiên cố để bố ở. Nếu mà bố có đi đâu ra khỏi nhà thì sẽ yên tâm. Bây giờ mình cũng đã quyết định là mình đi học tiếng, còn đi xuất khẩu lao động. Nhưng trong thời gian này thì mình làm việc thì cũng không được đều. Mình chỉ tập trung vào công việc học của mình là chính. Như vậy thì thu nhập của mình cũng không được cao. Cái này thì cũng làm cho Duyên lại gánh nặng thêm một phần nữa ở trong gia đình nhà mình. Mình cũng cảm thấy rất lo lắng cho cô ấy. Mình biết rằng mọi sự khởi đầu đều gặp rất nhiều khó khăn. Nhưng mà thôi, mình cũng mong rằng cũng có vợ mình ở bên cạnh rồi. Cô ấy là nguồn động lực cho mình. Mình sẽ cố gắng phải vượt qua. Không sao cả. Mình cũng chỉ mong cuộc sống sau này của gia đình nhà mình sẽ tốt đẹp hơn. Duyên cũng về đến đây rồi. Mình sẽ ra cổng để phát quang qua cái cổng để đi lại cho nó dễ mới được. Thế về rồi à? Bố đó.
đang ở lại và nói chuyện với mẹ rồi anh ạ. Em cũng về trước thôi ạ. Về à? Vâng. Thế đoạn bố có về đây không? Chuyện này thì em cũng không rõ được đâu. Có chuyện gì vậy em? Hôm nay em chào bố đến gặp mẹ. Em cũng không biết bố mẹ nói chuyện gì với nhau. Nhưng có lẽ mẹ cũng đang hiểu lầm em là tác động đến bố để bố về lấy tiền của mẹ đấy anh ạ. Vậy sao? Vâng. Nên mẹ cũng đã nói với bố rằng mẹ sẽ để bố ở đó và không cho bố về trang trại của mình ở nữa ạ. Sao em không giải thích cho mẹ hiểu? Em cũng đã giải thích với mẹ rồi. Nhưng có lẽ mẹ cũng đã hiểu lầm quá lớn. Chắc là bây giờ bố cũng vẫn đang giải thích với mẹ đấy anh ạ. Cũng chỉ vì chuyện này nên bố và mẹ cũng đã to tiếng với nhau. Nên em nghĩ rằng việc mình làm nhà cho bố cứ có thể hoãn lại được không anh? Em nói như vậy thì cũng được. Thì bố không về đây ở với chúng ta nữa à, mà em lại nói như vậy? Tại hôm nay gặp mẹ, mẹ cũng nói với em rằng bố sẽ ở với mẹ và bố sẽ không về trang trại của mình nữa. Nên việc làm nhà cho bố mình cứ tạm hoãn lại đi. Kẻo chúng ta làm nhà xong bố không về đây ở nữa thì cũng lãng phí một khoản chi phí đấy anh ạ. Có được, để khi nào anh có thời gian thì anh sẽ từ đó anh gặp bố hỏi về chuyện làm nhà, xem bố nói gì hết nhé. Vâng. Có khi nào lúc sáng bố về cùng với cả em để mà bố gặp mẹ để bố lấy tiền để làm nhà không em nhỉ? Chuyện này thì em cũng không rõ được. Nhưng bây giờ anh nói như vậy, em nghĩ có lẽ bố cũng nói chuyện với mẹ về chuyện tiền làm nhà thật anh ạ. Nên mẹ mới có phản ứng như vậy đấy ạ. Thế anh đang chuẩn bị làm gì vậy ạ? Anh đang đi ra cổng để anh uốn lại các cành hoa giấy để cho nó gọn gàng và mình đi lại cho nó đỡ vướng vào người em ạ. Vâng. Vậy anh cứ ra làm đi. Em cất cái xe vào trong nhà cho gọn gàng đã. Em vừa mua giày à? Vâng ạ. Hôm nay em đi chợ em cũng mua được một đôi giày mới. Hơn 120.000 thôi anh ạ. Thì bây giờ đi mùa đông rồi, mình đi giày vào cho nó ấm. Vâng. Anh Trung ơi, anh đang nấu nồi gì ở trong bếp vậy ạ? Anh vừa nấu nồi cháo để chăn chó và mèo thôi mà em. Vậy ạ? Cũng chín rồi đấy. Vâng. Mình phát quang để cho nó thoáng cái cổng của mình, cho cây nó vươn lên cao. Mình cũng đã nói với bố rồi, bố không phải lo về chuyện làm nhà nữa. Vậy mà bố lại về nói với mẹ, khiến cho mẹ lại hiểu làm vợ chồng mình. Nhìn những cây hoa giấy này của mình, đến mùa đông này nó lại ra hoa đẹp quá. Một màu hồng rất là đẹp. Anh Sùng này, hôm nay em đi chợ, em có gặp anh Long ở đó đấy ạ. Vậy sao? Vâng. Anh biết anh Long làm gì ở đó không? Làm gì vậy ạ? Anh Long, anh ấy đi ăn xin ở đó đấy. Yeah. Vâng ạ. Anh Tưởng Long tới gặp cảnh sát rồi mà em. Tại sao cậu ấy vẫn xuất hiện ở chợ vậy? Chuyện này em cũng nghĩ là anh Long bị tạm giam rồi. Nhưng anh Long nói với em rằng anh ấy cũng chỉ bị cảnh sát phạt tiền thôi. Còn anh ấy vẫn được tại ngoại ở bên ngoài anh ạ. Vậy sao? Vâng. Nhưng lúc em nghe anh Long nói như vậy, em cũng không tin đâu. Em cũng yêu cầu anh Long phải đi cùng với em đến gặp cảnh sát để trình bày sự việc. Nhưng anh Long có vẻ cũng rất lo sợ, rồi bỏ chạy đấy anh ạ. Em đuổi theo mãi cũng không thấy đâu. Vậy hả em? Nhưng mà thôi em ạ, mình cũng đã báo tới cảnh sát rồi. Chuyện này thì cứ để đấy cho cảnh sát xử lý đi. Chúng ta đừng có quan tâm quá nhiều về cậu ấy nữa. Vâng ạ. Thôi em ạ, em cứ vào trong nhà chuẩn bị mâm bát lên để chúng ta ăn cơm. Cơm thì anh cũng nấu cơm xong hết rồi đấy. Để anh sửa nốt cái hàng rào ngoài cổng này cho nó gọn gàng.
cho anh ba sóc. Vâng ạ. Xong chưa em?